Khi tiếng chuông năm 2024 vang lên, nhân loại chính thức bước vào một năm chắc chắn sẽ đi vào lịch sử. Sau 4 năm, Donald Trump trở thành người Mỹ gần Nhà Trắng nhất trong 2 tháng qua. Cho dù đó là Đảng Cộng Hòa hay truyền thông của Đảng Dân Chủ, tất cả đều thừa nhận Trump trong hầu hết các cuộc thăm dò trên toàn quốc đều dẫn trước Biden vài điểm, thậm chí mười mấy %. Cùng thời điểm trong cuộc bầu cử năm 2020, tỷ lệ ủng hộ của Trump hiện nay trung bình cao hơn 7%. Sự dẫn đầu của Trump không chỉ được phản ánh trong tổng số mà còn về mặt cấu trúc, khiến nhóm của Biden cảm thấy tuyệt vọng hơn. Rất có thể 6 tuần quyết định nhiệm kỳ tổng thống, Trump dẫn trước Biden 5 tuần. Nếu như theo số liệu thăm dò hiện nay phân phối phiếu bầu, Trump đã đủ tốt cho chức tổng thống, cần 270 phiếu đại cử tri, mặc dù còn 9 tháng nữa mới có cuộc bỏ phiếu thực sự. Tuy nhiên, dữ liệu cho thấy do sự chênh lệch do suy thoái kinh tế và sự ủng hộ vô điều kiện của chính quyền Biden gây chia rẽ cử tri Dân Chủ. Khoảng cách giữa Biden và Trump thậm chí còn đang mở rộng. Trừ khi sử dụng các phương tiện độc đáo, loại Trump khỏi chiến dịch, Đảng Dân Chủ đang rời xa Nhà Trắng. Trump dường như được định sẵn cho sự trở lại của nhà vua. Trong nhiệm kỳ 4 năm trước, Trump dùng hết lần này đến lần khác, hành động không theo quy ước, phá vỡ trí tưởng tượng của mọi người về nước Mỹ. Hôm nay, một vấn đề nghiêm trọng lại được đặt ra trước mắt thế giới. Năm 2024, Trump sẽ gây chấn động thế giới như thế nào? Nếu một doanh nghiệp đang mắc nợ, đã đến mức không thể tự trả nợ và tín dụng bị tổn hại, trái phiếu phát hành phải trả lãi suất ngày càng cao mới có thể bán được. Lúc này nên làm gì? Cách tiếp cận bảo thủ là thu hẹp kinh doanh, bán tài sản, trả nợ, từ từ sửa chữa tài sản, bảng cân đối kế toán. Nhưng có một cách tiếp cận triệt để khác. Không chỉ không co lại, thay vào đó, hãy mở rộng mạnh dạn hơn, khởi động dự án mới, nói với bên ngoài công ty không chỉ không có vấn đề gì mà còn phát triển mạnh. Khôi phục niềm tin bên ngoài vào doanh nghiệp, sau đó bạn có thể bắt đầu lại việc mở rộng nợ nếu xem Mỹ là một doanh nghiệp. Vậy xung đột nhà trước đó là một dự án lớn mới được khởi động ở Mỹ, cố gắng chứng minh với thế giới Mỹ không những không có vấn đề, mà thậm chí còn mạnh hơn trước để đưa thế giới vào nền kinh tế Mỹ và sự tự tin của đồng đô la Mỹ. Đây là chính quyền Biden của Đảng Dân Chủ. Ý tưởng cứu nước Mỹ. Trong 4 năm cầm quyền của Biden, Nhà Trắng liên tục triển khai các dự án mới trên khắp thế giới, tạo liên minh mới, mở rộng ảnh hưởng quốc tế khẩn cấp hơn trước. Lợi ích của phương án mở rộng này là sức mạnh quốc tế của Mỹ dường như mạnh mẽ hơn bao giờ hết, đồng USD mạnh, ngành tài chính và thị trường chứng khoán phát triển mạnh. Nhược điểm là chính phủ Mỹ phải tăng mạnh chi tiêu đối ngoại để hỗ trợ hoạt động của các dự án và liên minh mới, và những người Mỹ dưới đáy không thể nhận được lợi ích trực tiếp từ nó. Kết quả là các cuộc thăm dò ý kiến của Biden trong nước tiếp tục giảm. Kế hoạch của Trump thì ngược lại. Ông chủ trương thu hẹp kinh doanh, bán tài sản dài hạn của Mỹ để đổi lấy lợi nhuận ngắn hạn, để có được sự ủng hộ của các cử tri cốt lõi trong nước. Những tài sản dài hạn bao gồm cả Hoa Kỳ để duy trì ảnh hưởng của mình ở nước ngoài. Căn cứ quân sự, bao gồm trong nhân quyền, vai trò lãnh đạo trong các vấn đề quan trọng như bảo vệ môi trường. Đó là lý do tại sao trong nhiệm kỳ của Trump, ông rút khỏi thỏa thuận khí hậu Paris, từ bỏ vai trò lãnh đạo trong hành động khí hậu toàn cầu, khuyến khích các công ty trong nước khai thác dầu và kiên quyết từ chối xe điện, duy trì danh tiếng của Mỹ trong hệ thống quốc tế, không có hứng thú, quan tâm nhiều hơn đến lợi ích kinh tế thực tế. Trump cũng không thương xót các đồng minh của mình. Nhiều lần chủ động tăng thuế đối với hàng hóa châu Âu và buộc các đồng minh phải chịu chi phí quân đội cao hơn, thậm chí đe dọa rút quân ở nước ngoài. Những hành động này, về bản chất, đều là hy sinh ảnh hưởng lâu dài của Mỹ trên thế giới để đổi lấy lợi ích kinh tế ngắn hạn, để duy trì sự ủng hộ của cử tri trong nước. Cùng một logic, ông Trump phản đối tiếp tục viện trợ cho Ukraine trong năm qua. Ông Trump đã nhiều lần nói nếu tái đắc cử tổng thống, ông sẽ kết thúc chiến tranh ở Ukraine trong một ngày. Đây không phải là khoe khoang. Trump là một doanh nhân. Từ quan điểm của anh ấy, doanh nghiệp Nga-Ukraine đã là một vụ mua bán thua lỗ rồi. Anh ấy rất vui khi được ở trong ngày đầu tiên của thương gia, gây áp lực để Ukraine hợp tác với Nga, hoặc ít nhất là giao vấn đề này cho EU, buộc EU phụ trách hỗ trợ tiếp theo
tự mình thoát khỏi vũng lầy chiến tranh. Nếu Trump tái đắc cử, Ukraine rõ ràng sẽ chịu đòn chuyên nghiệp nhất thế giới phương Tây từng vì đất nước bi thảm này. Tất cả những đau khổ đã trải qua cho một ý nghĩa thiêng liêng sau khi Mỹ rút quân. Trước đây anh ấy thiêng liêng như thế nào? Sau đó sẽ có sự mỉa mai. Từ nay về sau, Mỹ chân thành bảo vệ tự do dân chủ hay chỉ coi họ là âm mưu, cái cớ của tư lợi, không cần tranh luận nữa, bởi vì dù lời nói có tinh tế đến đâu, cũng không đáng được sự thật đẫm máu. Đối với EU, đặc biệt là ở Đức và Pháp, Mỹ bắn, mặc dù về lâu dài có thể giúp họ phục hồi quan hệ với Nga, lấy lại năng lượng giá rẻ, nhưng xây dựng lại niềm tin giống như việc xây dựng lại đường ống dẫn khí bị nổ tung, đó là một dự án dài. Trước đó, nền kinh tế của EU có thể sẽ sụp đổ vào một cuộc suy thoái không thể sửa chữa, bởi vì Mỹ chỉ không quan tâm đến Ukraine, không rời khỏi châu Âu. Vụ tống tiền của chính quyền Trump đối với EU sẽ chỉ đơn giản hơn, chẳng hạn như tăng lại thuế đối với hàng hóa EU và yêu cầu tiền bảo vệ cho quân đội Mỹ. Điều này sẽ khiến tình hình kinh tế của EU trở nên tồi tệ hơn nữa. Mặc dù Trump là một doanh nhân, nhưng anh ta không sẵn sàng bán bất kỳ tài sản nào để đổi lấy lợi ích ngắn hạn. Trump cũng có những giá trị và ý thức hệ mà ông ấy muốn bảo vệ. Theo số liệu năm 2021 của Trung tâm Nghiên cứu PEW, khoảng 1/4 người Mỹ trưởng thành tự coi mình là tín đồ Tin lành. Và 68% người da trắng ủng hộ Trump, họ tin vào những mô tả trong Kinh Thánh. Tin chắc vùng đất của Palestine nên thuộc về Israel. Trump rất quan tâm đến quan điểm của những người ủng hộ cốt lõi này. Vì vậy, trong hệ thống giá trị của anh ấy, Israel là tài sản cốt lõi không thể bán được. Ngày 9 tháng 10 năm 2023, 2 ngày sau trận lụt Al-Aqsa, trong bài phát biểu 12 tuần của Trump tại New Hampshire, lần đầu tiên đề cập đến quan điểm về xung đột Palestine-Israel. Nếu ông vẫn là tổng thống, cuộc tấn công của Hamas vào Israel sẽ không xảy ra đâu. Trên thực tế, tuyên bố này không phải là không có lý. Trước hết, nếu Trump vẫn là tổng thống, xung đột cổ vật rất có thể sẽ không xảy ra. Mỹ sẽ có nhiều sức mạnh hơn, đặt ở Trung Đông, hành động của Hamas rất có thể sẽ bị buộc phải trì hoãn một thời gian dài. Thứ hai, để làm hài lòng các cử tri Tin lành trong nước trong nhiệm kỳ của Trump, chính sách Trung Đông ưu tiên Israel, toàn lực trấn áp lực lượng Iran, thậm chí đã đến mức độ làm hết sức mình. Ví dụ, để làm suy yếu sự hiện diện quân sự của Iran ở Syria và ngăn chặn Iran đi qua Syria, giao hàng cao cho đảng Ngọc Trai Lebanon, vũ khí và tiếp tế, Trump đã không ngần ngại ra lệnh ám sát Soleiman, tổng chỉ huy của lực lượng đặc nhiệm Quds của lực lượng vệ binh cách mạng Iran, để buộc Iran phải dừng các hoạt động trên bộ ở Syria, từ đó duy trì vị thế của Israel trên chiến trường Syria. Việc sử dụng vũ lực cực đoan này khiến Iran sợ hãi trong một thời gian dài, và họ không dám dễ dàng khiêu khích lợi ích của Mỹ. Đồng thời, quân đội Mỹ ở Trung Đông cũng trấn áp mọi động thái chống Israel. Ngược lại, vì Biden không thực hiện chính sách hà khắc của Trump đối với Iran, từ chối sử dụng vũ lực, chủ trương đối thoại và hỗ trợ liên tục cho Ukraine để chống lại Nga. Điều này khiến Iran cảm thấy Hoa Kỳ không muốn và không có khả năng kiểm soát tình hình Trung Đông, và cho phép Hamas âm thầm tích lũy sức mạnh và cuối cùng là tiến hành trận lụt Aqsa vào ngày 7 tháng 10. Trong 22 ngày sau đó, Hamas và Israel giao tranh ác liệt, hơn 6.900 người Palestine thiệt mạng, khiến tình hình Trung Đông tiếp tục rơi vào vòng xoáy xung đột. Hôm nay, gần 4 năm sau khi ông Trump rời Nhà Trắng, sự phân cực của chính trị Mỹ không những không giảm bớt, mà còn có dấu hiệu nghiêm trọng hơn. Hệ tư tưởng và chính trị cánh hữu đại diện bởi Trump chiếm thế thượng phong, nhưng họ sử dụng các biện pháp quá cực đoan và gây tranh cãi, khiến sự ủng hộ của phe Dân Chủ không ngừng tăng cao. Tuy nhiên, chính quyền Biden lại bị giới hạn bởi một loạt vấn đề kinh tế và chính sách quốc tế, hiệu quả không được như mong muốn. Đối với thế giới bên ngoài, cạnh tranh và chia rẽ chính trị Mỹ đang ngày càng rõ ràng, gây lo ngại về tương lai của trật tự quốc tế. Điều này có nghĩa là thế giới sẽ tiếp tục đối mặt với những biến động khó lường và thách thức trong thời gian tới. Còn các bạn nghĩ sao? Hãy để lại bình luận bên dưới. Nếu thấy hay xin quý vị hãy hoan hỉ cho chúng tôi một like và chia sẻ với mọi người để giúp kênh phát triển. Đồng thời hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại vào video sau bạn nhé.